Đông người tôi đề nghị anh kêu qua phường. Xa còn đâu có lạnh, xa còn đâu có lạnh đâu. Xa nói anh đã đường trai với gái cứ quấn lấy nhau. Xa còn đâu có lạnh, xa còn đâu có lạnh đâu. Top những cuốn bí kíp mà học sinh nào cũng biết. Top 1. Cuốn sách ghi đầy đủ tên các anh hùng hào kiệt trong thiên hạ mang tên Sổ đầu bài. Nhỏ thuốc mắt và quên đập chăn sò, đôi tất cho nó êm quá. Đây là tôi mỗi khi quyết tâm học bài. 5 phút đầu. 15 phút sau. 30 phút sau nữa. Khi có người hỏi vật quan trọng nhất của tôi là gì, tôi kiểu Mất cây bút thì không thể viết bài, không thể viết bài thì không học được, không học được thì thi rớt thì không có bằng, không có bằng thì không có việc, không có việc thì không có tiền, không có tiền thì không có thức ăn, không có thức ăn thì ốm yếu thì sẽ xấu thì không có người yêu, không có người yêu thì không thể kết hôn, không thể kết hôn thì không có con thì cô đơn thì trầm cảm thì bị bệnh thì sẽ chết. Vậy nên không được làm mất cây bút. top những câu nói mà team học giỏi ghét nhất. Top 1. Ok. Mày có giỏi tới đâu thì vẫn thua tao có phao thôi. Ok. Tiêu chí của phụ huynh học sinh mọi thời đại. Vì tương lai con em chúng ta, kệ cha tương lai con em nhà họ. Khi đi học mà thầy tới cản không kịp. Đặt cho cô một câu nghi vấn. Câu nghi vấn là câu gì cô? Đúng rồi. Thế đặt cho cô một câu trần thuật. Cô nói gì em không nghe rõ. Lại đúng rồi. Đặt cô một câu cảm thán. Khó quá cô. 10 điểm vỗ tay. Khi có ai đó chê tôi ế, tôi kiểu Ế đang là xu thế của quốc tế. Tao ế vì tao quá tử tế. Ế là một phong cách sống cực kỳ tinh tế. Khi tao ế tao cũng không sợ yêu nhầm BD. Top những ước mơ nhỏ bé của học sinh mọi thời đại. Top 1. Cháy trường. Top 2. Sập trường. khi có ai đó hỏi tôi bí kíp làm trắc nghiệm trong phòng thi, tôi kiểu Sau đây là công thức random cho những câu trắc nghiệm không làm được. Ta có số câu không làm được chia cho ngày sinh của đứa không biết làm sẽ ra kết quả. Nếu ra số chắn khoanh A, số lẻ khoanh B, số hữu tỷ đẹp khoanh C, số xấu khoanh D. Đặc biệt môn Anh câu nào thuận mồm thì khoanh. khi trong lớp hội tụ ba miền Bi Lai. Đi học như đi tu, ngồi học như ngồi tu, lên bảng là tử thủ, cô giáo là sát thủ, sách vở là kẻ thù, ngồi cạnh đứa xấu mù, em học càng thấy ngu. Cách phản đam cực gắt cho những đứa hay bị người ta chê ế. Yêu bản thân là số 1, yêu tiền là số 2, yêu trai đẹp là số 3, và tao sẵn sàng bán số 3 đổi lấy số 2 lo cho số 1. Tình trạng học sinh khi đi học lại sau mùa dịch. Á thường có đặc điểm gì? Thằng châu Á đã đi vô ba, hai tay tao phi đôi. Vậy đặt cho tôi một câu có từ hau. Cả lớp, đây là quả trứng gì? Trứng à? Trứng rán cùng mỡ, cùng bơ. Nếu các em trượt tốt nghiệp thì bố mẹ sẽ nói gì? Tình trạng học sinh khi đi học lại sau mùa dịch. Cả lớp nghe tin gì chưa? À 1 đến 2, vậy đếm tiếp đi. Đếm. Anh cầm gì trong tay đấy? Bạn nào tím, hãy cho các bạn một lời khuyên đi. Bạn à, sống đẹp lên. Khi chưa làm bài tập về nhà mà bị giáo viên gọi thì trả lời sao cho ngầu. Em làm bài tập về nhà của cô cho chưa? Dạ chưa cô. Tại sao chưa? Dạ tại đó bài tập về nhà mà tối qua em đâu có về nhà đâu, em ở ngoài đường mà. Vậy là cô nói bài tập ngoài đường đi, em làm cho cô coi. Ủa con, mẹ tưởng hôm nay con đi thi. Dạ đúng rồi, bữa nay con đi thi. Ủa sao đi thi mà con viết hết công thức vô tay của con vậy? Con làm theo lời giáo viên dặn thôi. Giáo viên dặn là sao? Cô con nói hả, tất cả các công thức phải nắm trong lòng bàn tay, thì con viết vô bàn tay để nắm nè. Ủa Khi học sinh phản đam lại giáo viên và cái kết.
Mà chơi không học thì phải hệ tương lai. Đây là khi giáo viên trường tôi chọn sai đáp án. Kiểu 1. Câu này là chọn đáp án B nha các em. Tôi cố tình tôi chọn sai mà đang không anh chị nào ý kiến hết hè. Cái lớp này nãy giờ có nghe giảng bài không đó? Hả? Kiểu 2. Câu số 8 này là đáp án B nha các em. BD đó nha. Chứ không phải là B bình thường đâu. Đáp án D ha. Đáp án D đó. D. Đi học tưởng ngu mỗi một môn, ai ngờ ngu hết cả 13 môn. Thành tích kết quả giữa học kỳ 1 của bạn như thế nào? Môn văn thì tắt đèn, môn toán thì chia đôi, hóa thì bay hơi, vật lý thì rơi tự do, tin học thì sập nguồn. Hết dịch đi học kiểu. Sầu sắc cùng cá sấu. Xe sắc chiều chiếc xe. Ngồi sắc ngôi sao. Oh no. Mình có làm gì sai á thì từ từ chỉ bảo. Mình dễ tổn thương lắm. Đừng lớn tiếng với mình. Mình sợ lúc mình quạo lên mình đấm cho bối thẳng một phát đi. Bạn sẽ gửi video này cho ai? Đừng ai hỏi tao sao đang nhắn tin thì biến mất. Bố tao rút wifi rồi. Thể loại lớp trưởng mà lớp nào cũng có. Chuyên nhắc lớp im lặng rồi quay ra nói chuyện tiếp. Auto bất tử sống sót qua các bài kiểm tra và các kỳ thi. Ô xin cao cấp. Là người cầm đầu các trò quậy phá trong lớp. Luôn là đứa bao che cho lớp, nhưng đôi khi cũng bán đứng lớp vì để làm học sinh gương mẫu. Con trai thì là cục xúc, con gái thì là mít ướt. Khi thánh nhây gặp thánh lầy. Có kết quả kiểm tra của em rồi đây, mọi thứ bình thường. Ui mày thế làm em lo mấy hôm nay. Đùa đấy. Hả? Bình thường trong vòng 1 tháng cho con. Nhiều nhất là 4 tuần hết thuốc chữa rồi, xin lỗi nha. Ý anh là em sắp đi à? Ôi, thế sao từ đầu anh bảo bình thường? Thế chẳng lẽ tự nhiên tao nói cho mày là mày sắp xuống lỗ à? Ôi trời ơi. Đùa đấy. Ông đùa tôi à? Vui lắm nhỉ? Vui mà. Thôi, em đi về đây. Ok, hẹn gặp lại ở đám ma. Yêu anh đi, để cho thương má. Còn mày yêu quá ai, để cho thương môi. Còn mà lôi cô ấy, để cho luôn. Một số sự khác biệt giữa học sinh và tác giả trong văn học. Học sinh lập từ thì bị lỗi lập từ, còn tác giả lập từ là nghệ thuật điệp từ điệp ngữ. Học sinh dùng từ địa phương, trừ điểm bài viết. Tác giả dùng từ địa phương, nghệ thuật dùng từ mang đậm chất quê hương. Học sinh làm văn ngắn, phân tích chưa kỹ, chưa hiểu bài. Tác giả viết văn ngắn là cách nói trực tiếp để giúp người đọc hiểu sâu vào vấn đề. Khi trường học là nơi lý lẽ của học sinh lên ngôi. Từ tầng 1 lên tầng 10 là 10 tầng. Từ tầng 10 xuống tầng 1 cũng là 10 tầng. Vậy tại sao từ thứ Hai đến Chủ nhật là 6 ngày, còn từ Chủ nhật đến thứ Hai là 1 ngày? Ôi trời ơi, vô lý. Những kiểu học sinh mà lớp nào cũng có. Cho dù cô giáo có đuổi nó ra ngoài sân ngồi thì nó vẫn có thể buôn chuyện với bà lao công và chú bảo vệ. Dù trong lớp nóng 40 độ, mất điện, không quạt, không điều hòa thì nó vẫn ngủ như bình thường. Lúc nào cũng có thể hát được, tăng động, cục xúc, làm trò trong lớp. Sự khác nhau khi học cấp 1, cấp 2 và cấp 3. Bài tập về nhà của cấp 1. Đây làm bài tập chưa? Làm rồi. So bài đi. Đây. Cấp 2. Làm bài tập chưa? Làm rồi. Chép này. Cấp 3. Làm bài tập chưa? Chết rồi, đã làm đâu? Tao cũng chưa làm. Có gì thì anh em mình cùng chịu. Hảo huynh đệ tốt. Là học sinh chắc chắn bạn sẽ biết điều này. Tên phụ huynh đối với học sinh còn bí mật hơn chuyện quốc gia.
Dấu dép là trò chơi gây mất đoàn kết bạn bè trong lớp. Giáo viên vào kìa là câu nói dối kinh điển, dù nói dối bao nhiêu lần nhưng vẫn có người tin. Việc mà ai cũng tranh nhau làm đó là giặt giẻ lau bảng đầu giờ để trốn kiểm tra miệng. Cổng trường là nơi giải quyết tất cả những mâu thuẫn.